mình lên mới hỏi bọn nó rằng là bọn mày nghĩ gì về chủ nghĩa cộng sản, communism, thì hầu hết bọn nó đều phản ứng như này. Ngày hôm qua là ngày kỷ niệm 45 năm cuộc chiến Việt Nam kết thúc, thống nhất hai miền Nam Bắc của đất nước, hay ở Việt Nam thì còn gọi là ngày giải phóng miền Nam, đánh bại hoàn toàn đế quốc Mỹ. Thực sự là ngày 30 tháng 4 năm 1975 là một ngày vô cùng tranh cãi. Ban đầu thì mình không có ý định nói nhiều gì về ngày này, nhưng sau một hồi nghĩ lại thì mình nghĩ là mình sẽ chia sẻ một số quan điểm, suy nghĩ của mình về cái ngày lịch sử này theo cái góc nhìn của một người của thế hệ trẻ, sinh sau năm 1975, một thế hệ trẻ có cơ hội được đi du học và được sống chung với cộng đồng người Việt hải ngoại ở bên Hoa Kỳ. Mình nghĩ là trải nghiệm của mình khá là đặc biệt nên là hôm nay mình sẽ quyết định chia sẻ một chút. Mình sinh vào 1993, khi cuộc chiến đã kết thúc được hơn 18 năm. Mình lớn lên ở Buôn Ma Thuột, bố mẹ mình là người gốc Bắc. Cho nên là mình cũng như nhiều đứa bạn bè đồng trang lứa khác ở Việt Nam thôi, thì được nuôi dạy rằng là Bác Hồ là một vị lãnh tụ vĩ đại, và Đảng Cộng sản Việt Nam quang vinh thì sẽ đưa chúng ta đi đến chiến thắng này, từ chiến thắng này đến chiến thắng khác. Ngày 30 tháng 4 trong ký ức của mình nó là những ngày mà khắp khu phố là rợp bóng cờ đỏ. Và ngay cả một đứa trẻ của mình ngay từ khi còn bé thì khi mà trông thấy những cái hình ảnh đấy thì mình đã có một cái cảm thấy rạo rực, hân hoan, có gì đó rất tự hào. Mình không biết vì sao. Và mình cũng là một đứa trẻ khá là nghe lời. Bố mẹ mình thì là người gốc Bắc, dòng họ nội ngoại mình thì đều có người đi lính ở miền Bắc, và sau này mình phát hiện ra là có người đi lính ở Việt Nam Cộng Hòa nữa. Cho nên từ bé là mình đã nghe được đôi ba câu chuyện nó chất chứa niềm tự hào. Đến năm lớp 4 khi mà trường mình bắt đầu dạy ngoại ngữ thì mình cũng bắt đầu thắc mắc, thế nếu như thực dân Pháp xấu xa và đế quốc Mỹ tàn ác như thế thì tại sao chúng ta lại phải học tiếng Pháp và tiếng Anh? Đến năm lớp 7 thì đấy là lần đầu tiên mình có chiếc máy tính để bàn và có internet. Thì mình vào được một số trang như là BBC News tiếng Việt. Bẵng một thời gian thì mình cũng quên nó đi. Mình cũng vui chơi bên bạn bè, đi mua sắm, xem phim, uống trà sữa, thấy cuộc sống thật là tuyệt vời, đất nước Việt Nam thật là tuyệt vời. Cho đến khi năm 17 tuổi, khi mà mình qua New Zealand thì rất nhiều thứ đã thay đổi. Mình đến Blenheim, đây là một thành phố vô cùng hẻo lánh, và trong trường mình thì chỉ có đúng 2 học sinh duy nhất là người Việt Nam, và trong thành phố hầu như là không có một bóng người Việt nào. Vì mình nghĩ cho nên là vì vậy nên là cái cảm giác yêu quê hương rồi tự hào dân tộc của mình nó tăng lên ghê gớm. Hầu hết những người New Zealand thì họ rất là tò mò về Việt Nam, họ cũng không biết nhiều về Việt Nam, thì mình rất là tự hào, mình nói rằng là ô, Việt Nam là có trải dài 3.260 km, 54 dân tộc, rồi văn hóa, rồi thời tiết, rồi khí hậu, rồi ẩm thực, thế này thế kia. Mình rất là tự hào. Có một lần một bà cô nhầm lẫn mình là một người Trung Quốc thì mình đã rất là tức giận và trả lời rằng là không, Việt Nam chúng tôi là đánh bại là 1.000 năm đô hộ giặc Tàu, rồi 100 năm đô hộ giặc Pháp, rồi 20 năm đánh chiến với đế quốc Mỹ. Thì mình rất là tự hào khi nói những điều đấy. Thì bà ấy cũng nhanh chóng chỉnh lại rằng là bà ấy nhầm lẫn, nhưng mà bà ấy đưa cho mình một cái ánh nhìn gì đấy nó thương hại mà mình cũng không hiểu vì sao. Mãi cho đến khi mình đi ngang qua thư viện thành phố thì đột nhiên nhìn thấy cuốn sách New Zealand's Involvement in the Vietnam War. Mình kiểu what? Mình không hề biết là New Zealand có tham chiến trong cuộc chiến Việt Nam, mà ở Việt Nam thì hồi đấy mình gọi là cuộc chiến chống Mỹ đấy. Thì mình quyết định là làm bài tập về nhà về cái chủ đề đấy luôn. Thế là mình vào thư viện trường, vào thư viện thành phố, tìm tất cả những đầu sách mà nó liên quan đến cái sự dính líu của New Zealand vào trong cuộc chiến Việt Nam. Mình mất 3 ngày 3 đêm để đọc hết tất cả những quyển sách mình tìm được ở cái thành phố nhỏ bé đấy. Và quả thực phải nói là mình bị sốc. Đứa nào ở thế hệ Việt Nam, thế hệ trẻ 9X, 8X thì sẽ thấy là môn lịch sử là môn mình vô cùng chán trường. Cho nên mình không nhớ là liệu sách giáo khoa Việt Nam có đề cập đến không, nhưng cá nhân mình là đây là lần đầu tiên mình nghe đến thuyền nhân, lần đầu tiên mình nhìn thấy tấm hình này, lần đầu tiên mình tiếp cận với những thông tin ở trên internet mà không hiểu sao ở Việt Nam mình chưa bao giờ thấy. Những cái gì mình đọc trong những quyển sách này được viết bởi người New Zealand, được viết bởi người Úc, nó rất là khác so với những gì sách giáo khoa Việt Nam viết.
nó khác không, cái sự kiện nó không phải là khác, nhưng cái góc nhìn của những người liên quan với cuộc chiến nó rất là khác nhau. Mình cảm thấy đây là cái cách người Việt chúng ta nhìn nhận về cuộc chiến này nó hoàn toàn khác với lại cái cách thế giới nhìn nhận về chúng ta, về cuộc chiến này. Là mình có chơi một đám bạn là cũng là du học sinh từ Bỉ này, từ Đức này, từ Chile, từ Argentina, từ Nhật này, và cả người New Zealand bản địa nữa. Thì sau khi đọc những quyển sách này xong, mình lên mới hỏi bọn nó rằng là bọn mày nghĩ gì về chủ nghĩa cộng sản, communism. Thì hầu hết bọn nó đều phản ứng như này. Kiểu bọn nó hỏi, thế Việt Nam cũng là cộng sản à? Việt Nam giống như Bắc Hàn à? Mình hoang mang tột độ, mình kêu không giống như Bắc Hàn đâu, không tệ đến thế đâu. And it was unbelievable. Mình nói là Việt Nam là socialism, tại vì nó là tên. Thì bọn nó bảo là ok, socialism is okay. Tí thì tưởng bọn nó cách ly mình luôn. Thì tự nhiên mình mới nhận ra là bạn bè mình nó nhìn nhận về mình nó khác thế. Sau đợt đó thì mình có khuyến khích người thân và bạn bè của mình rằng là nếu ai có cơ hội ra nước ngoài thì hãy cố gắng đi. Và nếu đi thì hãy đến thư viện của họ, tìm xem cái quyển sách về đất nước Việt Nam chúng ta là cuốn sách gì. Hãy hỏi họ xem rằng là họ nghĩ gì về người Việt chúng ta, họ nghĩ gì về cuộc chiến Việt Nam. Bạn sẽ nhận thấy rằng là cách nhìn của thế giới về chúng ta không giống như chúng ta nghĩ một chút nào đâu. Và mình cũng luôn luôn đặt câu hỏi là chuyện gì đã xảy ra với những người thuần nhân, những người đã tìm cách leo lên chiếc trực thăng để bỏ trốn kia. Mình rất là bất ngờ vì mình đọc sách giáo khoa hay những lời mà bố mẹ kể lại thì mình thấy là Đảng Cộng sản tuyệt vời quá, chính quyền tuyệt vời quá. Thế tại sao những người này lại phải bỏ chạy đi làm gì? Mà trong khi đó thì nhiều người trong bọn họ cũng không phải đi lính ở Việt Nam Cộng Hòa, mà họ chỉ là người dân thường thôi. Thì mình rất là ngạc nhiên. Sau đó 2 năm thì mình qua Mỹ học đại học, và mình có cơ hội ở ngay thành phố San Jose, thành phố có tỷ lệ người gốc Việt cao nhất nước Mỹ. Thì mình nghĩ rằng là cơ hội đây rồi, đây là cơ hội để mà mình hiểu họ hơn, lắng nghe họ hơn, và hiểu đến những cái người mà trong sách giáo khoa hay trong phim ảnh Việt Nam thì cho là Mỹ ngụy đấy. Thì xem họ thực sự là như thế nào, họ có đúng như thế không, và những cái khó khăn mà họ trải qua khi họ vượt biên thì là như thế nào. Mình nhớ ngày 30 tháng 4 ở Mỹ thì rất là khác. Trái với lại cái hình ảnh cờ đỏ rợp khắp thành phố ở Việt Nam nhé, nhạc nhẽo huân hoan nhé, thì đi ra đường thì sẽ là họ sẽ dán, treo những cái băng rôn ghi 3 chữ ngày quốc hận. Họ sẽ tập trung lại, mặc quân phục Việt Nam Cộng Hòa, áo dài. Nhưng mà nói thật là mình cảm nhận được cái sự thương nhớ quê hương của họ. Rõ ràng là có chứ không phải là không. Và mình cũng nhận ra là ở đây một thời gian thì mình gặp những người lớn tuổi ở bên đấy, họ không nghĩ họ là người Mỹ đâu. Họ nghĩ là họ đang ở Mỹ tạm một thời gian thôi, và họ sẽ hy vọng là khi họ chết thì họ có thể về Việt Nam. Nhưng mà quả thực là ấn tượng của họ về mình thì lại không tốt. Mình sinh ra ở Buôn Ma Thuột, ba mẹ mình người gốc Bắc, cho nên là với giọng nói của mình thì ra ngoài Bắc người ta tưởng như người Nam, ra ngoài Nam thì người ta tưởng người Bắc. Và tất nhiên khi qua Mỹ thì hầu hết người đấy là người miền Nam, Việt Nam Cộng Hòa mà, cho nên họ nghe giọng mình, họ nghĩ mình người Bắc. Và mình không bao giờ quên được một cái chuyện này. Mình nhớ một hôm đấy là có một ông bạn của chú mình đến nhà chơi, thì mình lễ phép mình mở cửa và mình chào. Thì ông chú này thay vì chào lại thì ông ấy chỉ thẳng ngay mặt mình, ông hỏi: cô ở đâu? Bố mẹ có làm gì? Mình gần như là đơ luôn, không biết trả lời như thế nào cả. Thì dì mình nhanh trí trả lời là nó từ Sài Gòn đến. Cái vụ việc đấy mình không bao giờ quên được, vì mình cảm thấy là họ phân biệt mình ngay từ cái giọng nói của mình. Những lần khác thì bạn bè cô chú mình đến nhà, thì sau khi nghe mình đối đáp thì họ còn nói đùa rằng là mình là cộng con cơ, little communist. Thì mình cũng mà tất cả chỉ vì điều gì? Tất cả chỉ vì cái giọng nói của mình. Mình đã làm gì họ đâu. Mình cũng chẳng đến để tuyên truyền cái điều gì cả. Mình còn nhớ là một người phụ nữ khác đến nhà, và sau khi nghe mình chào hỏi, mình vừa mới quay đi thì bà ta nói với dì mình rằng là: ôi sao bây giờ em nghe giọng Bắc mà em thấy ghét thế? Thì bà dì mình kêu là không phải chị người gốc Hà Nội hay sao? Thì bà ta không nói gì nữa. Khi mà sau những cái chuyện đấy xảy ra với mình thì mình cảm thấy là mình không thực sự thuộc về cái nơi nào cả. Đến nơi nào mình cũng cảm thấy là mình lạc lõng.
Về Việt Nam mình cũng cảm thấy mình lạc lõng, qua bên Mỹ mình cũng thấy mình lạc lõng. Mình có tiếp xúc với một số người bạn là thế hệ F2 đấy, F1, F2 ở Mỹ, thì họ cho mình biết rằng là bố mẹ họ sau khi trải qua những cái chuyện đau buồn như thế, vượt biên vượt biển như thế, chiến tranh như thế, thì họ lại không chia sẻ những cái vấn đề đấy với con cái của họ và thế hệ sau. Thì đúng là họ làm như thế thì họ sẽ bảo vệ được cái thế hệ sau, thế hệ chúng mình khỏi những cái nỗi đau ám ảnh. Nhưng mà ngược lại thì sẽ khiến họ rất là mơ hồ về những cái ý niệm gọi là cội nguồn về quê hương. Họ sẽ luôn luôn tò mò. Những cái người tò mò thì họ chắc chắn sẽ rất là tò mò, còn những người mà họ không quan tâm nữa thì họ mất gốc luôn. Mình cảm thấy là người Việt ở Việt Nam hay là ở Mỹ, ở hải ngoại thì giống như là họ sống trong cái thế giới riêng của họ với cái sự thật của riêng họ. Thậm chí là cả cái ngôn ngữ Việt Nam ở Việt Nam và ở Hoa Kỳ mình cũng cảm thấy nó tiến hóa theo hai cái hướng khác nhau. Một số cái từ mình dùng thì họ kêu là mày dùng từ cộng sản. Mình cảm thấy bên thắng cuộc lẫn bên thua cuộc đều có những cái giai thoại, đều có những cái sự thật của riêng họ, mà không đái hòa gì đến những thế hệ sau, những thế hệ mà đứng giữa hai làn đạn, đứng giữa những cái lý tưởng xung khắc với nhau. Trong cái đó thì mình nghĩ tất cả những gì mình và hầu hết những người Việt Nam mong muốn đó là một đất nước, một dân tộc Việt Nam phồn vinh, hạnh phúc và thực sự tự do dân chủ. Nên khi mà nghĩ đến ngày 30 tháng 4 thì mình nghĩ gì? Thì 30 tháng 4 với mình là ngày của sự thật, và cũng là ngày của những lời nói dối, ngày của đoàn tụ, và cũng là ngày của sự chia xa. Điều có lẽ mình muốn nói đó là những người trẻ, nếu như các bạn có cơ hội được đi du học, được ra nước ngoài, được ra chân trời mới thì hãy học thật nhiều, lắng nghe thật nhiều. Và nếu bạn có cơ hội tiếp xúc với những người ở phía bên kia chiến tuyến ngày xưa đấy, thì hãy lắng nghe họ, nghe từ chuyện gì xảy ra với họ. Hãy nhìn rõ đất nước mình qua cái lăng kính của người khác, để nhìn nhận lịch sử một cách nó đúng đắn và trọn vẹn, để hiểu hơn vị thế của nước mình với thế giới. Vì chỉ có nắm vững lịch sử thì mới xây dựng được tương lai. Còn những người thế hệ lớn tuổi thì mình mong họ là có thể mở lòng hơn, để đập tan đi chính cái định kiến rằng những người Mỹ ngụy là những người hám tiền, hám quyền, sẵn sàng bán nước, mà tụi mình đã được khắc ghi trong đầu từ khi còn rất bé. Mà hãy vui vẻ, mở lòng nói chuyện với những đứa sinh viên Việt Nam mới qua. Hãy cho họ biết những gì đã xảy ra với các ông, các bà, các cô, các chú. Vì chẳng điều gì đau đớn hơn khi thấy chính những người cùng dòng máu, cùng dân tộc lại đi chống lại nhau cả. Thì mình mong là một ngày nào đó, ngày 30 tháng 4 sẽ được nhìn nhận theo một cách khác, một cách trọn vẹn hơn. Và mình mong chờ đến ngày đấy.